bão Trami sẽ đạt cường độ cực đại khi tiến đến vùng biển quần đảo Hoàng Sa. Cơ quan khí tượng dự báo, bão Trami sẽ vào Biển Đông trong ngày 24 tháng 10 và đạt cường độ cực đại cấp 12 khi tiến đến vùng biển quần đảo Hoàng Sa. Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cho biết, lúc 7 giờ ngày 23 tháng 10, cơn bão có tên quốc tế Trami, tiếng Việt là Trami, trên vùng biển phía đông đảo Luzon, Philippines. Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 9, 75-88 km/h, giật cấp 11. Bão di chuyển theo hướng Tây Bắc, tốc độ khoảng 20 km/h. Dự báo trong 24 giờ tới, bão trên đất liền phía tây đảo Luzon, Philippines và di chuyển theo hướng Tây Bắc, tốc độ khoảng 15 km/h. Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 10, giật cấp 12. Bão Trami vào Biển Đông trong ngày mai 24, 10. Cũng từ 24 đến 26, 10. Miền Trung giảm hẳn mưa, trời nắng. Bão Trami sẽ đạt cường độ cực đại khoảng cấp 12 khi tiến đến vùng biển quần đảo Hoàng Sa trong ngày 26 tháng 10. Từ 72 đến 120 giờ tới, bão di chuyển chủ yếu theo hướng Tây, mỗi giờ đi được khoảng 15 km, sau có khả năng đổi hướng Tây Nam và di chuyển chậm lại. Tác động của bão, vùng biển phía đông khu vực Bắc Biển Đông gió mạnh cấp 6-7, từ sáng ngày 24 tháng 10 tăng lên cấp 8-9, 62 đến 88 km/h. Vùng gần tâm bão đi qua cấp 10-11, 89 đến 117 km/h, giật cấp 14, sóng biển cao 4 đến 6 phút, vùng gần tâm bão 6 đến 8 phút, biển động dữ dội. Nhận định hình thế thời tiết từ đêm ngày 23 tháng 10 đến ngày 31 tháng 10 trên đất liền Việt Nam, cơ quan khí tượng cho biết, từ đêm 24 đến ngày 26 tháng 10. Bắc Bộ đêm không mưa, sáng sớm có nơi sương mù, ngày nắng. Đêm và sáng trời lạnh, vùng núi có nơi trời rét. Khoảng đêm ngày 26 tháng 10 đến ngày 28 tháng 10. Phía đông Bắc Bộ khả năng mưa rào và dông rải rác, cục bộ có mưa vừa, mưa to. Từ 29, 10, khu vực này mưa vài nơi, ngày nắng. Bắc và Trung Trung Bộ mưa rào và dông vài nơi, khoảng 26, 29, 10, các địa phương này có thể xuất hiện mưa lớn diện rộng. Nam Trung Bộ, Tây Nguyên và Nam Bộ mưa rào và dông vài nơi, khoảng 26, 29, 10 chiều tối và tối mưa rào và dông rải rác.